Đừng có để mất một cái gì nhá. Lỏng rồi vặn tay. Bốn con ốc đấy là lúc nào cũng có lồng đèn, vặn tay ra rồi, lỏng rồi vặn tay ra. Mất lồng đèn. Rồi tháo cái cánh bướm ra, tháo cánh bướm trước. Nhức cái đấy ra cũng được, không tháo cánh bướm được. Bẻ ra rồi ra. Lấy cái chuôi tê gõ cái ra. Đây. Rồi. Nhức thẳng. Lách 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 lách. Đây. Rồi, giờ tháo nốt 3 nốt cánh bướm này. Đây, trên 10 này. Trên 10 lỗ giữa. Vặn thẳng mặt vào. Làm nó phải đàng hoàng. Rút con ốc suốt này ra. Ốc suốt đấy, ốc suốt đấy. Nó có con ong đen nhôm rồi đấy. Rút ra. Lấy tay bên kia đẩy sang bên này. Có lông đen nhôm rồi, mất cái lông đen nhôm. Có lông đen đây chưa? Rút thẳng ra. Đấy, lông đen nhôm đấy, kéo mất cái lông đen nhôm này chảy dầu. Đấy, này T8. Đấy, mẹ học cái nghề xem máy này, mày bổn con máy này ngày mày làm 3 triệu. Con dưới đó.